Máy thái bắp cải anh em nhá. Hiện tại trên video này là mình đang thái với bắp cải tím và bắp cải xanh. Một bên là máy quay tay, một bên là máy quay điện. Anh em có thể xem chúng ta thái. Mỏng dày có thể điều chỉnh được theo yêu cầu của khách hàng. Đấy, chúng ta chỉ việc là chia 4 ra, sau đó thì để nhỏ nhỏ như thế này này. Và lọc bỏ cái lõi ra đi. Máy quay tay thì anh em phải dùng sức, còn máy quay điện thì chúng ta không cần dùng sức gì cả. Miếng của nó ra đều lắm tắp luôn. Nhìn màu tím này sẽ dễ nhìn hơn này. Đấy, khi nó hết rồi thì nó đơn giản. Hết thì chúng ta sẽ nạp nguyên liệu ở phía đằng sau của nó. Đây, nạp như thế này. Nạp luôn vào xong rồi bật một phát là nó chạy thôi. Đấy, không chỉ việc bật máy thôi là nó chạy. Thế đến lượt cái màu xanh này. Đấy, anh em có thể xem.